tôi nói với anh Jeff rằng là anh Jeff là đội ngũ anh Jeff, các bạn biết rất nhiều người, và những cái người mà tôi đã từng gặp có những người là doanh thu cả trên 1,5 triệu một năm là chuyện bình thường. Ảnh liên tục đào tạo và uốn nắn thành những cái người leader rất là giỏi, thành công. Thì tôi xin ảnh là ngày hôm nay dù là chúng ta trên cái khán giả đông, thì anh có thể chia sẻ một trong những cái bài giảng dạy của anh cho đồng đội của mình được hay không? You want to start? I will. I will. I have 8 people in my organization now, 8 people that make over $1 million a year. And my number one person makes over $6 million income per year. And I would tell you, trong đội ngũ anh ta thì hiện giờ là có 8 cái người key lớn nhất. Thì trong 8 người key đó, tất cả mọi người đó đều là có cái dòng doanh thu là trên 1 triệu một năm, và có một người top. Oh, I'm sorry, I forgot. You said one person reach 8 million. How many million? Over 6. He's about 7 million. Yeah. My number one person is at 7, and I've got 8 others that are over 1 million. Right, and that one number one is 6 million revenue. Over 6. Income, not revenue. Personal take-home income. Income. Oh, wow. Way bigger number than revenue. Wow. Tức là một trong những cái người mà ngôi sao của anh đó là cái không phải revenue mà là cái tiền mà anh ta đem vào, cái income thật sự, cái tiền mà anh ta bỏ vô túi đó là 6 triệu một năm các bạn. Wow. So first off, you're never going to get to the really big income without a really big team. I learned early that you can have 100% of your own efforts or 1% of the efforts of 100. Which one would you rather have? Most people give 100% of their efforts, but don't think about how easy it is to scale and multiply if you've got lots of people. Because you're 1% of everyone's efforts. If they give 2%, you've doubled. If they give 10, you've gone up 10x. And so it's so important to realize the size of your team is going to be everything long term, just the same as any other business, any other franchise. The more locations you have, the more outlets you have, the more money you will make. Cũng giống như bất kỳ những cái doanh nghiệp khác thôi các bạn, những mô hình kinh doanh thôi, chẳng hạn như là chuỗi nhượng quyền. Các bạn nhớ cái điều quan trọng, các bạn sẽ không bao giờ làm lớn được nếu như các bạn không có xây dựng đội ngũ. Bạn phải xây dựng đội ngũ. Ví dụ chúng ta đã ngồi nghĩ nếu mình làm một mình sẽ cố gắng 100% nỗ lực, làm hết sức luôn rồi, hết tối đa cái công năng của mình, công sức của mình. Nhưng mà nó chỉ là đạt cái con số 100% thôi, đúng không các bạn? Nhưng nếu như các bạn bỏ công sức ra xây dựng đội ngũ, trong đội ngũ của mình mỗi người bỏ ra 1% cái nỗ lực thì cộng lại 100 người nó cũng đã trở thành 100%. Khi họ làm 2% thì mình double, mình nhân đôi nó. Khi họ làm 10% thôi thì trong đội ngũ lớn của mình nó sẽ lên gấp 10 lần, gọi là 10x, mình có thể double nó lên. Cho nên cái điều number one trong cái việc thành công và rất nhiều cái business khác, chứ không phải riêng business về xây dựng mối quan hệ bán hàng trực tiếp này, đó là bạn phải xây dựng đội ngũ vững mạnh. So, how do you build a big team? Number one, right when you start a business and start and get in a new business, the first thing you need to master is prospecting and inviting people to take a look at your business or your service. You need to master it because you will use it the whole rest of your career. Even if your career lasts 30 years, I'm 25 years doing what I'm doing now, and I still have to prospect. So it's not something you could avoid. It's not something you could get out of or be bad at for any length of time. So number one, master prospecting and inviting. Và một cái kỹ năng rất quan trọng đó là, và ngay cả tôi, ngày hôm nay tôi đã làm trong ngành nghề này 25 năm, tôi vẫn tiếp tục hoàn thiện và tiếp tục hàng ngày làm cái việc này. Đó là gì? Và bạn sẽ giỏi hơn, bạn từ có thể dở và bạn sẽ giỏi hơn dần dần, và phải luôn luôn rèn luyện. Đó là cái kỹ năng prospecting, tức là chúng ta tìm kiếm khách hàng, đội ngũ tiềm năng. Bằng cách nào? Chúng ta phải làm sao đó bằng mọi cách cho người ta, cho mình cái cơ hội chia sẻ về cái business của mình, về cái kinh doanh, cái cơ hội kinh doanh của mình, chào mời người ta, giới thiệu và nói về sản phẩm và dịch vụ của mình đầu tiên. Và cái kỹ năng đó ông ta dùng cái từ là master, ông ta nói lại rất nhiều. Master có nghĩa là gì? Phải siêu luyện tập, làm hoài làm sao cho mình siêu giỏi, vì bạn sẽ dùng hoài, dùng mãi bao nhiêu chục năm. Đó là một cái chìa khóa đầu tiên. So number one is master prospecting and inviting. Do it in your first 30 days. The next 30 days, master giving a very short, effective presentation of your product or service. So number one is master prospecting. Number two, master giving a very short, when I say short, 15 to 20 minute presentation of your product or service. Và cái kỹ năng số 2 vô cùng quan trọng, và có lẽ rất là nhiều học trò đã từng học với cô Lan, đó là phải luyện tập làm sao mình thật giỏi, càng ngày càng giỏi hơn. Cách mình trình bày ngắn gọn, xúc tích, đầy hấp dẫn. Tôi nói rất ngắn, có nghĩa là dù cái bài trình bày đó nhiều thông tin phức tạp như thế nào, nhưng các bạn trình bày tối
tối đa từ 15 cho tới 15 to 20 minutes, right? Từ 15 cho tới 20 phút, thật giỏi, thật là đầy cái thu hút cho người khác. Tôi gọi cái đó là cái short pitch. Và bạn phải liên tục, ông ta nói lại kỹ năng số 1 là phải luôn luôn hoàn thiện cái kỹ năng prospecting, là tìm kiếm khách hàng tiềm năng và mời gọi họ. Mời gọi họ được rồi, họ cho phép mình nói rồi, thì bạn phải chia sẻ, trình bày làm sao thật thu hút. Number 3, master closing the deal. You've got to close, or you can call it, if it feels better, opening the relationship. So you close the deal, open the relationship. That goes back to relationship marketing. But if you really truly believe in your product or service, you didn't help somebody until they became part of it and joined or bought a product that you believe in. So you didn't really help somebody with just prospecting and presenting. You've got to close. Yeah. Và cái bước số 3 đó là chúng ta phải chốt lại. Chốt lại ở đây, có những người nghe thì sợ, nếu như các bạn cảm thấy sợ thì các bạn phải nhớ mình đổi cái tâm thế của mình bằng cách là gì? Đổi cái từ chốt sale bằng cách là đây là lúc chúng ta mở đầu một cái mối quan hệ. Thay vì nói là close sale thì chúng ta sẽ đổi thành là open a relationship. Thì ai cảm thấy cái tâm lý nào dễ hơn cho mình thì hãy dùng cái thuật ngữ đó, chốt sale hoặc là bắt đầu một cái mối quan hệ. Và các bạn hãy nhớ trong cái tâm trí của mình, trong cái mindset của mình là gì? Mình sẽ không giúp đỡ được người khác nếu như mà người ta không vào trong cái cuộc đời của mình, trong cái dòng sản phẩm để người ta mua sản phẩm của mình, hoặc là người ta được mình trao tặng những cái giá trị và huấn luyện. Cho nên với cái tâm thế, cái lý tưởng đó, bạn phải làm sao bắt đầu cái mối quan hệ mới với họ, thân thiết hơn, gần gũi hơn. Đó là bước số 3. Very good. If someone's starting a new business, they probably want to, and this is a plug, but I did write a book called Stop It. And I think you can get this on Amazon, and it tells you things to get your business started. And the main things are, number 1, research your company. Do your homework and make sure you understand as much as you can as you're getting started. Number 2, research the leadership of the company. Get to know who runs it, how they started it, why they started it. Number 3, in this book, it says research the compensation plan. Know how you get started. So research the company, research the leaders, research the compensation. Number 4, make sure you have a passion for the product or service. If you're going to be effective long term, you got to be passionate and understand what's called your why, because you're going to get adversity and you got to be able to handle the adversity. So there's a few tips from that book. I'm not going to go over the whole book, but I've got a couple other books I'll talk about later. But so research the company, research the leadership, research the compensation plan, and last but not least, make sure that you have a real true passion for the product or service. Yeah. Và như tôi đã viết cho các bạn trong cái quyển sách Stop It của ông viết về 5 cái sự thật và 7 cái lỗi lầm mà một người làm cái công việc mà xây dựng mối quan hệ và hệ thống hay làm sai, và ông chỉ dẫn làm như thế nào. Thì rất là nhiều điều, nhưng mà có một trong những cái điều rất cơ bản mà khi chúng ta bắt đầu, 4 cái điều sau. Thứ nhất là bạn phải research company, có nghĩa là bạn phải nghiên cứu về cái công ty đó, xem họ tốt họ xấu, thật hư như thế nào, học hỏi về, chứ đừng có nghe người khác nói là mình nhào vô, phải nghiên cứu về cái công ty đó. Và cái thứ nhì vô cùng quan trọng, và tôi biết rất nhiều bạn Việt Nam bỏ qua, đó là research leadership. Có nghĩa là bạn phải nghiên cứu coi những thủ lĩnh ở trong công ty đó là ai, thủ lĩnh sắp tới của mình, người đó có đáng tin cậy không, người đó như thế nào, tôi có thích người đó hay không, cái cách lãnh đạo người đó ra sao, công ty ở trên đó người sáng lập là ai. Những cái điều đó rất quan trọng. Và cái thứ ba là mình research cái compensation plan, có nghĩa là bạn phải nghiên cứu xem là khi mình làm công việc đó mình được hưởng những cái lợi nhuận gì, mình thiệt hại gì, mình đầu tư cái gì, phải xem thật là kỹ. Ok. Và cái cuối cùng không bao giờ thiếu được, đó là cái passion, cái why, có nghĩa là bạn phải hiểu và bạn phải thật sự đam mê, yêu thích, tin tưởng vào cái sản phẩm và hiểu cái sản phẩm mình in and out. Khi mình tự tin vào sản phẩm và mình hiểu why, tại sao mình là chiến binh, mình liên tục mình chia sẻ cái này, dù mình bị chối từ, mình sẽ gặp rất nhiều những cái khó khăn, những cái roadblock trên cái con đường của mình, nhưng mình vẫn bước tiến, mình vẫn lao vào và mình vẫn không bao giờ ngã gục và đầu hàng. Thì đó là cần phải có cái số 4 là hiểu vì sao, và phải có thật sự cái yêu thích, đam mê, tin tưởng vào sản phẩm của mình. Yeah, thank you, Jeff.